Khi bắt đầu video thì mình xin cảm ơn bạn Khang đã ủng hộ video nha. Và nếu các bạn cũng muốn được sao đây thì hãy đăng ký kênh mình và comment nha. Lưu ý video này chỉ mang tính chất tượng trưng và đối với mình Pokemon nào cũng đúng và được để chăm sóc cả. Pokemon vô dụng nhất là câu nói đơn giản của các trainer khi họ dùng để đánh giá một Pokemon nó mạnh hay yếu, xét vì tính cạnh tranh của Pokemon đó so với các Pokemon còn lại và cách chiêu của nó có mạnh hay không, hoặc là có điều gì đó xảy ra hay không á. Nó là một chuyện, nhưng cho dù có hay không thì chào mừng các bạn đến với kênh Poke Unite VN của mình. Và trong video ngày hôm nay mình sẽ cho các bạn biết về top 10 Pokemon vô dụng nhất trên 1 nha mọi người. Còn giờ các bạn chờ gì nữa, hãy lấy một cốc trà, một cái chăn và chúng ta hãy cùng xem video thôi. Sometimes it's hard to see just what's your destiny, but when you find the path that's true, you'll know that's the one for you. Stand up for what is right. Trong top 10 này hiện tại có một loài Pokemon đơn giản mà ai cũng sẽ biết, và đó chính là chú sâu bé nhỏ Caterpie. Tuy rằng trong top 9 này sẽ là một Pokemon mà fan Pokemon nào cũng biết hết, không trừ đó là anime hay là game thì cũng đều biết Metapod là dạng tiến hóa thứ hai của Caterpie và cũng là Pokemon không biết tấn công đầu tiên của ta, khi chỉ biết đứng yên và chịu trận. Nhưng thật sự thì cũng giống như ngoài đời ta thôi, trước khi bướm hay bọ nào đó bắt đầu đổi dạng thì phải có quá trình ngủ đông trước khi cơ thể 100% khỏe mạnh và tốt. Thì đây ta có Caterpie biến thành Metapod, rồi sau đó mới thành Butterfree ở level 10 và biến thành một chú bướm đáng yêu và mạnh về Special Attack. Các bạn có thể bắt Metapod ở Rock 2, Rock 24, 25 và kể cả Viridian Forest, nhưng các bạn lưu ý là nếu các bạn bắt Metapod thì Metapod chỉ có chịu Harden, nên tốt nhất các bạn hãy bắt Caterpie trước rồi tiến hóa Caterpie, vì Caterpie có Tackle và String Shot đỡ hơn là Metapod thì chỉ biết Harden và chịu trận. Vì lý do stats của Metapod tệ và chỉ tốt ở kho phòng ngự, chưa kể chỉ biết Harden. Trong top 8 này thì ta có hệ tiến hóa cuối cùng của Caterpie, và đó chính là chú bướm Butterfree. Là chú bướm mạnh nhất trong đội Ash, là chú bướm đáng yêu nhất mà ta từng gặp, và cũng là chú bướm mà Ash đã cho ra đi để cho Butterfree có một cuộc sống riêng và hạnh phúc. Butterfree mình không nói là vô dụng, nhưng vô dụng là vì nó không có Mega, mà nếu Mega thì Butterfree sẽ là hệ buff và Special Attack mạnh nhất so với Beedrill là Attacker. Butterfree sẽ có một support tốt vì Special Attack tốt và Speed vừa, nên nếu các bạn đánh chắc chắn Butterfree sẽ sweep như quét nhà vậy á. Các bạn có thể kiếm Butterfree bằng cách tiến hóa từ Caterpie lên. Trong top 7 này thì ta có một bé Pokemon nhỏ nhắn khác và cũng là hệ bọ, không bé nào khác đó chính là Soul Widow, là một hệ sâu độc nên vì khiến cho bé Widow đặc biệt khi có thể làm độc các Pokemon một cách dễ dàng. Tuy attack yếu cùng với đó là tốc độ kém, nhưng nếu mà Widow biết cách dùng thì Widow sẽ là một thế lực mạnh. Các bạn có thể bắt Widow ở Rock 2, 24, 25 và Green Forest như Caterpie và Poison Sting cùng String Shot. Tóm lại, Widow xứng đáng top 7 nha mọi người. Trong top 6 này thì ta có hệ tiến hóa thứ hai của Widow và đó chính là Kakuna. Nói tóm lại thì Kakuna cũng không khác gì Metapod, chỉ là thêm vào hệ độc thôi. Kakuna cũng giống Metapod là đang ngủ đợi đến khi được tiến hóa lên chú ong đáng sợ, và đó chính là Beedrill, và cũng chỉ biết chiêu Harden vào một phần vì đang đợi có thể hoàn thành. Kakuna như Metapod chỉ học được chiêu Tackle khi tiến hóa từ Caterpie lên. Kakuna tiến hóa lên khi đạt level 7 của Widow, cũng có thể bắt được ở Rock 2, 24, 25 và Rainforest nhé các bạn. Trong top 5 này thì ta có hệ tiến hóa cuối cùng của Widow và đó chính là chú ong to lớn cao 1 mét đây. Và khi Widow đi lên Beedrill thì vẫn sẽ để hệ độc và không thêm hệ gì khác cả, vì đặc điểm của ong là chỉ có bọ và độc. Trong cái kim đâm của nó là ong, những cái stats của Beedrill thì đã đủ để chứng minh rằng tuy Butterfree và Beedrill tuy khác nhau nhưng họ vẫn có một cái đặc điểm như Beedrill là Special Physical Attacker và còn Butterfree là Physical Special Attacker. Beedrill khi tiến hóa Mega lên sẽ là một con quái vật khi tấn công và tốc độ có thể phá hủy tất cả con Gen 1. Mình nói vô dụng vì các chiêu chỉ là normal và không có gì counter hệ, nhưng trong playthrough của mình thì mình vẫn dùng Beedrill tại vì nó rất là có ích và mạnh. Nếu các bạn biết dùng thì chăm sóc kỹ, rồi sau đó các bạn sẽ nhận được thành quả. Top 5 xứng đáng cho chú ong hình nộ này.
Trong tập build này thì mình cũng không có gì để nói nhiều nhé các bạn. Với Special Attack tuyệt đỉnh chỉ yếu với bọ và ma và bóng tối, thì tại sao mình lại nói Pokemon này vô dụng? Vì em chỉ biết chiêu Teleport. Ví dụ như các bạn đang kiếm mòn răng ở Route 24, 25 và Celadon City, mà tự nhiên lại dùng Teleport và trốn bạn, và rồi Abra đã biến đi. Tuy mấy dạng tiến hóa tiếp theo của Kadabra và Alakazam là mạnh, nhưng cái dạng đầu hơi kỳ nổi nhé. Top 3 này thì ta có thể dành một tràng vỗ tay cho bé Jigglypuff. Ngay từ khi bé này xuất hiện trong game và phim thì không cần lâu trước khi bé này nổi tiếng. Với những chiêu như Sing thì lúc nào cũng là chiêu đáng trách nhất. Khi cần Sing thì ta ngủ không biết trời đất là gì luôn. Và lúc đấy dậy thì Jigglypuff lại vẽ lên mặt ta, sau đó thì đi chỗ khác và đợi ta mắc bẫy tiếp. Với một stats máu cao như thế này thì sao ta chịu nổi khi Jigglypuff có thể tăng được mọi thứ và chỉ yếu với độc và sắt. Các bạn có thể bắt được Jigglypuff ở hang Cerulean Cave nhé các bạn. Các chiêu mạnh nhất của Jigglypuff ở trên 1 là Double Slap, Double Edge, Sing và Rest. Nói tóm lại, Jigglypuff rất xứng đáng ở vị trí thứ 3. Top 2 này không bé nào khác ngoài bé Wigglytuff cả. Wigglytuff là hệ tiến hóa cuối cùng của Igglypuff. Wigglytuff này mình không nói là vô dụng, nhưng vô dụng vì tại sao stats tốt như thế này mà lại chỉ có những chiêu ở hệ tiến hóa 2 và 1. Rất là lạ ha các bạn. Một phần vì trên 1 vẫn chưa có nhiều chiêu, đặc biệt là chưa có hệ Fairy nên mình mới cho vào. Chứ nếu các bạn xem những gen hiện nay rồi trong Pokemon Unite nè, thì năm nay Nintendo đã tập trung hết sức của mình vào cho bé Wigglytuff để bù đắp lại những gì mà Wigglytuff còn thiếu. Và giờ cũng đã trở thành một trong những Pokemon mạnh nhất rồi, khi không chỉ là support mà còn một tay đánh cừ với Double Slap và Double Edge. Nói tóm lại, tuy vô dụng ở trên 1 nhưng mấy trên sau thì dòng Igglypuff cuối cùng cũng đã lấy lại được công bằng. Xin giới thiệu với các bạn Pokemon vô dụng nhất mà các bạn đang chờ đợi, đó chính là Magikarp. Ý mình là Magikarp nha mọi người. Đúng vậy, các bạn nghĩ là cái thumbnail của mình chỉ là để giỡn thôi hử? Các bạn không nghe lầm đâu, vì Magikarp có những tuyệt chiêu quá hay nè, với stats đỉnh cao, chưa kể chỉ yếu với hệ cỏ và điện với các tuyệt chiêu tuyệt vời và một shot KO là Splash đây nè mọi người. Thì Magikarp có thể tìm được dễ dàng ở mọi đại dương và có thể bằng cần câu cũng được nữa các bạn ạ. Nếu như các bạn nào không biết thì nếu như các bạn đá Magikarp thì Magikarp sẽ biến thành Gyarados liền. Một phần vì Gyarados là một huyền thoại và thường bảo vệ vùng biển Kanto, nên nếu mà bị kích động thì sẽ có chuyện liền, giống Wishiwashi vậy á mọi người. Magikarp sẽ tiến hóa lên Gyarados khi đủ level 20, nên các bạn cứ kiên nhẫn thì giải thưởng của các bạn là không đếm được đâu nhá. Magikarp rất là mạnh và nhưng yếu thì vẫn yếu nha mọi người. Trước khi video hết thì nếu ai muốn mình làm thử thách thắng game bằng Magikarp thôi thì hãy cho mình 10 like nhé các bạn, thì mình sẽ cho các bạn thấy sự lợi hại của Magikarp. Giờ video mình cũng đã hết rồi các bạn ạ. Nếu như các bạn thấy hết video mà muốn xem thêm những video bổ ích như thế này thì hãy đăng ký kênh và bấm vào chuông để khi ra video mới thì các bạn sẽ là người đầu tiên coi nhé. Những ai mà đăng ký kênh mình và comment sẽ được shout out trong video sau nhé. Mình là Pokemon Unite và mình cảm ơn các bạn đã dành thời gian cho video của mình, và hẹn các bạn trong video sau.